Câu trả lời đầy ngỡ ngàng của Đoàn Văn Hậu trước lời chiêu mộ của câu lạc bộ nổi tiếng nước Đức. Với màn trình diễn ấn tượng tại hai giải đấu AFF Cup năm 2018 và ASEAN Cup năm 2019, Đoàn Văn Hậu đã lọt vào mắt xanh tuyển trạch của một trong những câu lạc bộ hàng đầu tại nước Đức là Borussia Mönchengladbach. Theo như bình luận viên Quang Huy, đội bóng đang chơi cho Bundesliga đã để mắt đến hậu vệ câu lạc bộ Hà Nội từ chuyến tập huấn của U20 Việt Nam chuẩn bị cho vòng chung kết World Cup U20 năm 2017. Trước những thông tin xung quanh việc sang châu Âu thi đấu, Văn Hậu đã có những chia sẻ với kênh người nổi tiếng. Đời cầu thủ thì ai cũng muốn được chơi bóng ở những giải đấu lớn. Tôi mong ước một ngày nào đó sẽ được ra nước ngoài thi đấu và tôi vẫn đang nỗ lực để biến điều đó thành hiện thực. Tôi muốn được thử sức ở châu Âu, còn nếu là châu Á, tôi muốn đến các nền bóng đá phát triển như là Nhật Bản, Hàn Quốc và tôi không thích sang Thái Lan. Tập thể câu lạc bộ Hà Nội và Bầu Hiền luôn trân trọng và chăm lo cho tôi. Khi thời điểm phù hợp đến, họ sẽ tính toán chuyện tương lai cho tôi. Để ra nước ngoài chơi được, không phải đi vì thương mại, bạn sẽ cần phải chuẩn bị rất kỹ nhiều vấn đề. Lý do đội bóng top 4 Bundesliga muốn có Văn Hậu. Với những gì đang diễn ra, cơ hội để Văn Hậu sang Bundesliga chơi bóng là điều hoàn toàn có thể diễn ra. Theo thông tin từ tờ Fußballtransfer của Đức, thì câu lạc bộ Borussia Mönchengladbach đang nhắm đến thương vụ tậu Đoàn Văn Hậu của câu lạc bộ Hà Nội. Thông tin ngay lập tức được truyền đi rộng rãi và trang Fox Sports ASEAN cũng đã có những nhận định xung quanh sự kiện này. Theo nguồn tin xác nhận uy tín từ nhà báo Anh Ngọc, khả năng Văn Hậu sang Đức thi đấu là rất cao. Chưa dừng lại ở đây, câu lạc bộ Gladbach cũng đã lên sẵn kế hoạch cho hậu vệ trái của đội tuyển quốc gia Việt Nam một khi mà có được chữ ký của cầu thủ này. Mới đây thì nhà báo bình luận viên uy tín hàng đầu Việt Nam Vũ Quang Huy cũng đã xác nhận và tìm ra một trong những nguyên nhân đội bóng top 4 Bundesliga muốn có Văn Hậu. Nhà báo này viết trên trang cá nhân của mình như sau. Nhân dịp Đoàn Văn Hậu được đội bóng xếp thứ 4 Bundesliga, Borussia Mönchengladbach quan tâm, chợt nhớ đến trận đấu giao hữu cách đây gần 2 năm trên sân tập của câu lạc bộ này giữa đội tuyển U20 Việt Nam và U19 Gladbach. Có lẽ là các nhà tuyển trạch của một trong những đội bóng giàu truyền thống nước Đức đã để mắt đến Hậu từ chuyến tập huấn chuẩn bị cho giải U20 Thế giới năm 2017. Tuy nhiên, do vướng vấn đề quốc tịch, cầu thủ nằm ngoài châu Âu và đến từ nền bóng đá thấp, cơ hội để Văn Hậu lập tức thi đấu ở Bundesliga là không khả thi. Để giải quyết cho vấn đề này, ban lãnh đạo của Borussia Mönchengladbach đã lên phương án chiêu mộ Văn Hậu và sau đó đẩy anh sang các giải đấu ít cạnh tranh hơn Bundesliga như là Thụy Sĩ hoặc là Áo. Sau đó thì mới có thể tái hợp Bundesliga. Báo châu Á viết gì khi mà Văn Hậu được Mönchengladbach quan tâm? Truyền thông châu Á bất ngờ với thông tin Đoàn Văn Hậu được câu lạc bộ đang xếp thứ 4 Bundesliga quan tâm. Hôm qua thì truyền thông cả nước đã có một phen dậy sóng khi mà trang Fußballtransfer đã đăng tải thông tin các tuyển trạch viên của câu lạc bộ Borussia Mönchengladbach. Đội đang xếp thứ 4 tại giải vô địch quốc gia nước Đức. Bundesliga của mùa 2019 đã có mặt dự khán trận đấu giữa Bangkok United và Hà Nội FC tại vòng sơ loại AFC Champions League năm 2019 để xem dò Đoàn Văn Hậu. Theo báo chí của Đức, bởi lẽ là câu lạc bộ Borussia Mönchengladbach nhắm đến Đoàn Văn Hậu bởi tuyển thủ của đội tuyển Việt Nam sở hữu những phẩm chất tương đồng với hậu vệ kỳ cựu người Thụy Điển là Oscar Wendt. Trước thông tin này thì báo chí của Hàn Quốc cũng đăng tải những bài viết về thương vụ này. Tờ Sport Seoul đã viết: Thật bất ngờ khi mà Borussia Mönchengladbach đang xem xét ký hợp đồng dài hạn với hậu vệ của đội tuyển quốc gia Việt Nam Đoàn Văn Hậu nhằm thay thế cho hậu vệ người Thụy Điển là Oscar Wendt. Văn Hậu là một trong những hậu vệ cánh triển vọng nhất của bóng đá châu Á. Ở Việt Nam, anh ấy là một ngôi sao có tên tuổi, thi đấu cho Hà Nội FC tại V-League. Số 5 gây ấn tượng với chiều cao 1m85 và có thể thi đấu tốt ở vị trí hậu vệ biên và trung vệ. Trong khi đó, lãnh đạo của câu lạc bộ Hà Nội lại tỏ ra rừng rưng vì họ cho rằng trước mắt Văn Hậu là tập trung thi đấu cho U23 Việt Nam và V-League trước khi nghĩ đến chuyện xuất ngoại. Thực tế thì Văn Hậu cũng từng được một số đội bóng nước ngoài có ý định mời thi đấu, nhưng đến bây giờ thì cậu ấy vẫn là người của câu lạc bộ. Hậu còn rất trẻ, mới 19 tuổi nên việc ra nước ngoài thi đấu cần phải xem xét kỹ lưỡng, không vội vã được. Hiện tại thì Đoàn Văn Hậu đang tập trung cùng với đội tuyển U23 chuẩn bị cho vòng loại U23 châu Á năm 2020 diễn ra vào cuối tháng 3 năm 2019.
Mục tiêu của anh và đồng đội là giành vị trí nhất bảng để tham dự vòng chung kết U23 châu Á vào năm sau tại Thái Lan, nơi mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đang là đội Á quân. Đoàn Văn Hậu được câu lạc bộ Bundesliga săn đón, sự trưởng thành và món quà từ thầy Park. Trước những gì đã và đang thể hiện ở đội tuyển quốc gia và câu lạc bộ Hà Nội, Đoàn Văn Hậu xứng đáng nhận được sự quan tâm của một câu lạc bộ hàng đầu Bundesliga, Borussia Mönchengladbach. Sự trưởng thành của cậu út. Đoàn Văn Hậu sinh ngày 19 tháng 4 năm 1999 tại Hồng Minh, Hưng Hà, Thái Bình, là một cầu thủ của bóng đá Việt Nam trưởng thành tại lò đào tạo câu lạc bộ bóng đá Hà Nội. Hiện nay thì anh cũng đang chơi cho câu lạc bộ bóng đá Hà Nội, tên trước đây là Hà Nội T&T ở vị trí hậu vệ. Anh được gọi vào đội tuyển quốc gia Việt Nam khi mới 18 tuổi và trở thành cầu thủ trẻ nhất của tuyển Việt Nam năm 2017. Với sự đóng góp tại giải U19 châu Á, Đoàn Văn Hậu là một trong những nhân tố chủ lực của đội tuyển U20 Việt Nam tại World Cup U20 năm 2017. Anh và các đồng đội một lần nữa làm nên lịch sử khi U20 Việt Nam trở thành đội tuyển thuộc khu vực Đông Nam Á đầu tiên có điểm tại vòng chung kết U20 World Cup. Đoàn Văn Hậu được kênh thể thao Fox Sports bình chọn là 11 cầu thủ châu Á tiêu biểu ở FIFA U20 World Cup năm 2017. Được biết đến từ vòng chung kết World Cup U20 năm 2017 trên đất Hàn, Đoàn Văn Hậu lúc đó chỉ mới 18 tuổi nhưng đã để lại nhiều ấn tượng. Đầu tiên là chiều cao lý tưởng 1m85 và sau đó là phong cách thi đấu hiện tại với khả năng lên công về thủ khá nhịp nhàng. Dưới bàn tay uốn nắn của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn và sau đó là huấn luyện viên Nguyễn Hữu Thắng ở đội tuyển U22, hậu vệ sinh năm 1999 đã cho thấy được sự tiến bộ vượt bậc. Bước ngoặt đã đưa Văn Hậu từ tối ra ánh sáng chính là bàn thắng mở tỷ số vào lưới của U22 Timor-Leste tại trận đấu vòng bảng đầu tiên ở SEA Games năm 2017 Malaysia. Pha làm bàn đã cho thấy được những phẩm chất đẹp nhất của ngôi sao này. Trong khoảng thời gian đó thì anh cũng có những đóng góp khá tích cực trong mùa giải đầu tiên được đôn lên đội 1 thi đấu V-League năm 2017. Một cậu bé từng bị huấn luyện viên Vũ Hồng Việt quát mắng: "Bây giờ em muốn ở lại làm cầu thủ hay là về quê chơi điện tử?" Giờ đây đã trở thành một cầu thủ có chuyên môn giỏi của bóng đá Việt Nam. Và món quà từ huấn luyện viên Park Hang-seo. Người nâng tầm Văn Hậu trong khoảng thời gian hơn một năm trở lại đây không ai khác chính là huấn luyện viên Park Hang-seo. Từ một hậu vệ phải thuần chất, cầu thủ sinh năm 1999 đã làm quen với vị trí có phần linh động hơn trong sơ đồ 3-4-3 của thầy Park. Anh có khi là một hậu vệ và đôi lúc cũng là một tiền vệ cánh thực thụ. Kể từ thành công của vòng chung kết U23 châu Á năm 2018, tư duy chiến thuật của cầu thủ khoác áo câu lạc bộ Hà Nội dần tiến bộ. Tiếp đến là ở đấu trường ASEAN, AFF Cup và mới đây là ASEAN Cup năm 2019. Ở các giải đấu, dưới bàn tay uốn nắn của vị chiến lược gia 60 tuổi, Văn Hậu thi đấu cực kỳ hiệu quả và trở thành một vị trí bất khả xâm phạm ở đội tuyển Olympic lẫn đội tuyển quốc gia. Thậm chí là trong những lúc cần thiết thì anh hoàn toàn có thể bó vào để bổ khuyết vào hàng trung vệ 3 người của ông thầy người Hàn. Ngày qua ngày, từng trận đấu là những bước tiến vững chãi của Văn Hậu. Truyền thông châu Á cũng đã nhiều lần nhắc đến cái tên của cầu thủ này trong danh sách những cầu thủ trẻ triển vọng của giải đấu. Và chính vì lẽ đó, hậu vệ 20 tuổi này đã nhận được những danh hiệu cá nhân: cầu thủ trẻ nam xuất sắc nhất năm V-League năm 2018-2019 và cầu thủ trẻ xuất sắc nhất Đông Nam Á năm 2017. Với tài năng chơi bóng cùng với chiều cao lý tưởng, dễ hiểu vì sao câu lạc bộ đã từng 5 lần vô địch Bundesliga Borussia Mönchengladbach lại quan tâm và muốn mang Văn Hậu về trong tương lai gần. Nếu như thương vụ này thành công, đây sẽ là một cơ hội lớn để cho cậu út của đội tuyển Việt Nam có thể phát triển sự nghiệp. Qua đó, không phụ lòng công sức dạy dỗ của những người thầy của mình, trong đó có huấn luyện viên Park Hang-seo. Và sau đây là những điều thú vị về cầu thủ Văn Hậu. Đoàn Văn Hậu sinh ngày 19 tháng 4 năm 1999, quê lúa Thái Bình, trong một gia đình không ai theo nghề thể thao. Thậm chí là bố mẹ của Hậu cũng từng phản đối anh theo con đường cầu thủ chuyên nghiệp. Hậu được bạn bè và đồng nghiệp đánh giá cao là con người khiêm tốn, hiền lành, khá kiệm lời. Anh đến với lò đào tạo bóng đá Hà Nội FC từ năm 11 tuổi. Hậu vệ cao 1m85 và sở trường là vị trí hậu vệ. Văn Hậu thần tượng tiền vệ sóc nhỏ Thành Lương và ước mơ lớn nhất của anh là thấp lại giống với thần tượng của mình. Văn Hậu là nhà vô địch về sức bền trong đội hình của U20 Việt Nam. Đoàn Văn Hậu được huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn triệu tập vào đội tuyển U19 Việt Nam để tham dự giải U19 Đông Nam Á vào năm 2016.
Trong trận đấu gặp U19 Malaysia, Văn Hậu đã ghi bàn bằng pha đánh đầu đẹp mắt, giúp cho đội nhà lọt vào bán kết trong chiến thắng 3-1 của U19 Việt Nam. Trong trận ra quân của U19 Việt Nam tại vòng chung kết U19 châu Á năm 2016, thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn đã gặp đối thủ Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên. Ở phút thứ 89, khi mà tỷ số đang là 1-1 ở khoảng cách 25 m, Văn Hậu đã tung cú sút cực mạnh bằng chân trái, bóng bay thẳng vào khung thành của đối phương. Bàn thắng đẹp này đã giúp cho Việt Nam có chiến thắng 2-1 quý hơn vàng, khởi đầu suôn sẻ tại giải đấu. Ngay sau đó thì trang web của Liên đoàn bóng đá châu Á AFC đã có bài viết ca ngợi Văn Hậu. Họ dùng từ ngôi sao tuổi 17 để gọi Văn Hậu và bình chọn anh sẽ là một trong 8 ngôi sao đáng xem nhất ở vòng knock-out tại giải đấu. Hồi tháng 2 năm 2017, huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn tiết lộ Văn Hậu được câu lạc bộ Fortuna Düsseldorf đang thi đấu tại giải hạng nhì của Đức để ý. Và năm 2017, Đoàn Văn Hậu đã được câu lạc bộ Hà Nội đôn lên đội 1 khi mà mới 18 tuổi. Đoàn Văn Hậu đã lập kỷ lục trở thành cầu thủ trẻ nhất của Hà Nội FC thi đấu tại V-League khi mà mới 18 tuổi, 2 tháng 7 ngày. Với sự đóng góp tại giải U19 châu Á, Đoàn Văn Hậu là một trong những nhân tố chủ lực của đội tuyển U20 Việt Nam tại World Cup U20 năm 2017. Anh và đồng đội lại một lần nữa làm nên lịch sử khi mà U20 Việt Nam trở thành đội tuyển thuộc khu vực Đông Nam Á đầu tiên có điểm tại vòng chung kết U20 World Cup. Đoàn Văn Hậu được kênh thể thao Fox Sports bình chọn là một trong 11 cầu thủ châu Á tiêu biểu ở FIFA U20 World Cup năm 2017.